đang đứng chờ để vô chơi trò chơi chỗ cúp mà. Đang chơi trò chơi chuẩn bị vô vô chỗ. Welcome to the 2024 York State Fair, sponsored by Spoon Sleep, the only patent pending bed that relieves all your pressure points no matter what your sleeping position. Spoon Sleep is proudly made in the USA. Do you realize we spend about a third of our lives with our beds? Don't we deserve the best night's sleep we have ever had in our lives? Come check out Spoon Sleep in Alltrans Memorial Hall. Spoon Sleep, come spoon with us. Đi vô đó con, vô nó à. À đi vô con. Bắt phía anh ngồi nên á, ngồi nên nô à với bà nội ngồi chung. Vi anh này ngồi nó đâu chạy rồi nè. Nè Vi anh nô à với bà nội nè. Vivian nó à nè, vâng không đó Vivian nè. Nó à bắt đầu dừng lại đây. Nó à bí ẩn chóng mặt không con ơi. Làm bộ rồi, cái đó là bộ rồi. Đây đi xuống này ba bà cháu. That's okay. Bí anh nói đây chóng mặt hả? À, con tại con quay quá trời á. Chị đây hai chị em đang đi vô. Bắt đầu cái đầu. Yeah, nó lái. Ở đây.
Rồi, sao? Không thả nha. Chưa để cho người ta mở ra. Cho người ta thả con xuống đâu à, để té đâu à. Đi qua chơi tàu hết con. Đi qua đó chơi đi con. Chơi tàu đi. Vô chơi cởi mô tô. Đã. Động à, đó là lái mô tô đã không? Tự giờ chống chân ngồi chơi.
Ê, chơi đó hả con, rồi qua đó chơi cái này. Lên nó chơi cả tụt đi. Yeah, ba bà cháu vô trong đó chơi. Chơi xe điện.